gót chân chạm mông. Exhale, thở ra, ấn mông xuống, push the hip down. Ấn hông xuống. Now, head down, Đầu xuống. Keep pushing the hip down. Tiếp tục ấn hông xuống. Hít vào, inhale, come up. Mông lên, touch your hip to the hip. Gót chân chạm mông. Thở ra, từ từ xuống, ấn mông xuống, ấn mông xuống. Use your body weight. Dùng trọng lượng cơ thể để ấn hông xuống. Đầu xuống. Press down. Hít vào, inhale, touch your hip to the hip. Gót chân chạm mông. Last two. 2 lần nữa. Thở ra, từ từ ấn mông xuống. Press down, push Ấn down. hông xuống, gập xuống. Down xuống. Ground more, press down. Ấn sâu xuống hơn nữa. Một lên, hít vào, mông lên. Chia. Thở ra, exhale, từ từ xuống. Đầu xuống và giữ, stay there. Now, if possible, hai tay thẳng, ghim tay thẳng. Nếu như có thể thì thẳng hai tay về phía trước. Or khép tay gấp. Hoặc gập khỉu tay xuống. 6, mũi chân lên, toe dấp. Dựng bàn chân lên. 5, 4, 3, 2, one more. Okay, lên. Ấn hông xuống. Okay, thở ra đầu xuống, press down. Use your body weight to go down more. Dùng trọng lượng cơ thể để xuống sâu hơn nữa. Hít vào, từ từ mông lên. Thở ra, ấn mông xuống, press down. Exhale, go down. Ấn hông xuống. Go down more up the belly. Press Xuống down. sâu hơn nữa. Ấn xuống. Hít vào, mông lên. Thở ra, ấn mông xuống, press down. Hai lên. More down. Xuống nữa. Hít vào, lên. Thở ra, xuống, push down, or stretch. Ấn hông xuống và kéo căng. Down. Ok, một lần nữa. Hít vào. Thở ra, ấn mông xuống và giữ. Press down. Đi tay thẳng hoặc chịu tay xuống. 6, 5, 4, 3, 2, one more. Okay, good. See like this. First, lay chin here. Để chân vào nách. Okay. Then lay up chin. Then see your legs and thumb. Now you have to keep your knee closer to the shoulder. Mình cần phải để đầu gối của chân thẳng gần vào See vai. there is a gap, right? Mọi người nhìn ở đây có khoảng cách đúng So không? I will just take it here. Thầy sẽ giúp mọi người kéo chân vào trong. Then like up.